Khi một ngôi sao lướt qua bầu trời, đó là lời nhắn gửi của vũ trụ đến những người ôm trong tim hoài bão. Khi ước nguyện dưới một vì sao, ta gửi giấc mơ của mình vào vòng tay vũ trụ. Ngôi sao băng mà vũ trụ gửi đến chúng tôi đã mang theo ước vọng chân thành, niềm đam mê cháy bỏng, cùng nỗi khát khao chưa một lần vụt tắt, và kết tinh thần Star New City. Miền đất hứa Đồng Nai, cách sân bay quốc tế Long Thành khoảng 15 phút. Star New City có ưu thế và tiềm năng trở thành nơi đặt nét bút đầu tiên cho bức tranh thịnh vượng của người dẫn đầu. Địa thế hoàn hảo, kết hợp với tiện ích ngoại khu về y tế, giáo dục, giải trí cùng không gian sống xanh hợp xu hướng. Star New City lấy hạnh phúc dài lâu của khách hàng làm mục tiêu cho mọi nỗ lực. Star New City với tổng diện tích 3,4 hectare, nằm trên đường Phùng Hưng, thuận tiện di chuyển đến sân bay quốc tế Long Thành cùng khu công nghiệp Đồng Nai và các tỉnh lân cận. Star New City mang đến không gian sống xanh, yên bình với cảnh quan thoáng đãng, trong lành, gần gũi với thiên nhiên, phù hợp với phong cách sống hiện đại mới. Bắt đầu từ một ngôi sao mang nhiều ước vọng, Star New City khao khát được làm bệ phóng cho những giấc mơ tươi đẹp của thế hệ mai sau. Không chỉ là ước nguyện của một người hay một tập thể, Star New City là nơi tiếp lửa cho khát vọng thịnh vượng của những người chưa từng từ bỏ đam mê. Không chỉ một mảnh đất, một ngôi nhà, Star New City là ngôi sao khởi đầu cho hành trình hiện thực hóa hoài bão của những người dẫn đầu. Star New City, huyết mạch nối liền thịnh vượng, thuộc chủ đầu tư công ty trách nhiệm hữu hạn thương mại xây dựng Đất Việt và được phân phối độc quyền bởi công ty cổ phần tập đoàn Bosland.